đây có phải là tiền vệ toàn diện nhất trong The Last 25. Rời Manchester United vào ngay trước mùa giải 2024-2025 sau hơn 22 năm gắn bó, Scott McTominay đến với Napoli với rất nhiều sự hoài nghi. Và rồi, anh đã có một mùa giải thành công với đội chủ sân Diego Armando Maradona cùng danh hiệu Scudetto sau khoảng 3 năm chờ đợi. Chính anh cũng đã xuất sắc đạt được danh hiệu MVP của giải đấu trong mùa giải vừa qua. Sau một mùa giải thành công như vậy, The Last 25 đã nâng cấp Scott McTominay lên chỉ số 80, chỉ số cao nhất mà anh từng đạt được. Và sau đó là mùa thẻ Summer Series của chính cầu thủ này với chỉ số 84. Và chúng ta sẽ cùng tìm hiểu tại sao Scott McTominay lại là tiền vệ toàn diện nhất trong The Last 25. Trước hết, chúng ta cần nhắc tới vị trí thi đấu của Scott McTominay. Tại Man United, Napoli và đội tuyển Scotland, anh thường chơi tốt trong vai trò một tiền vệ box to box với nguồn năng lượng dồi dào và thể chất vượt trội. Ngoài ra, anh cũng từng thi đấu trong vai trò một tiền vệ phòng ngự, trung vệ hoặc thậm chí là một tiền đạo mục tiêu trong thời gian cuối tại Man United. Trong The Last 25, vị trí mặc định của McTominay là CM. Tuy nhiên, theo bản thân mình, anh có thể thi đấu tốt ở các vị trí CB, DM, CM, AM, CS, tùy vào lối chơi bạn muốn xây dựng. Và để phát huy tối đa năng lực của cầu thủ này, vị trí DM sẽ là vị trí phù hợp nhất đối với Scott McTominay. Và để kiểm chứng điều này thì mình sẽ thử Scott McTominay ở vai trò DM để đối đầu với Bristol City. Về khả năng chuyền bóng, chúng ta sẽ không nhắc đến những đường chuyền cực đi ngắn và trung bình bởi vì độ chính xác của những đường chuyền ấy phụ thuộc vào bạn. Đối với những đường chuyền dài, bản thân mình đánh giá McTominay chỉ ở mức tạm ổn. Những đường chuyền dài của McTominay thường đi cao và chậm, điều này sẽ gây khó cho các đồng đội trong việc kiểm soát bóng. Khả năng tạo bóng của anh cũng không quá tốt. Tuy nhiên, với lực chân tốt, McTominay vẫn có thể tung ra những đường chọc khe vô cùng chất lượng. Ngoài ra, chỉ số tốc độ của McTominay cũng không cao, 73 đối với mùa thường và 79 đối với mùa Summer Series, nên anh sẽ khá chậm cho các tình huống xử lý bóng trong thời gian ngắn, dẫn đến những tình huống mất bóng nguy hiểm. Đồng thời, điều này cũng sẽ khiến cho anh dễ dàng bị vượt qua bởi các tiền đạo có tốc độ tốt hơn. Đổi lại, xả chân dài giúp cho Scott McTominay có thể lướt đi rất nhanh, từ đó giúp anh đạt hiệu quả cao trong các tình huống di chuyển kéo bóng lên phía trước. Tuy nhiên, những điều trên cũng không hề làm lu mờ đi sự thật rằng Scott McTominay là một tiền vệ vô cùng toàn diện. Trên phương diện tấn công, kỹ năng dứt điểm là kỹ năng ấn tượng nhất. Chỉ số dứt điểm của McTominay là 80 ở mùa thường và ở 84 ở mùa Summer Series, cao hơn rất nhiều các tiền vệ hàng đầu khác như Pedri, Barella, Rice, Rodri. Anh có cách dứt điểm khá đa dạng, sút xa, đánh đầu, xâm nhập vùng cấm để dứt điểm cận thành, và hơn nữa anh có thể sút tốt bằng cả hai chân. Cự ly sút xa tốt nhất của anh vào khoảng 20m đối với mùa thường và từ 25 tới 30m đối với mùa Summer Series. Với vai trò DM, ít gặp sự truy cản của đối phương khi tấn công, cùng với lực sút tốt, Scott McTominay sẽ luôn là mối nguy hiểm thường trực trong những tình huống bóng hai. Kỹ năng giơ bóng của McTominay cũng khá ấn tượng. Tuy khả năng nhận bóng của McTominay chưa tốt và khá dễ bị đối thủ cướp bóng, nhưng bạn sẽ bất ngờ khi biết rằng chỉ số rê bóng của McTominay khá cao so với các chỉ số khác của anh. Điều này sẽ giúp anh không quá chậm trong những tình huống kéo bóng tịnh tiến lên phía trên và khắc phục đôi phần điểm yếu với tốc độ như đã nói ở trước. Cuối cùng và quan trọng nhất, McTominay sở hữu thể chất vô cùng vượt trội. Scott McTominay sở hữu chiều cao lên tới 1m91 với thân hình khá dài. Kết hợp với chỉ số sức mạnh và thể lực đều là hai chỉ số cao nhất ở cả hai mùa thẻ, McTominay thực sự là một con quái vật ở khu vực trung tuyến. Anh thường dùng thân người hoặc sải tay dài để che chắn bóng hoặc tranh chấp tay đôi. Kết hợp với khả năng dứt điểm tốt vòng đầu, McTominay thực sự là điểm đến uy tín trong các tình huống cố định. Về mặt phòng ngự, chiều cao và thể hình lý tưởng cũng giúp McTominay có thể tham gia những tình huống đánh chặn quan trọng, đặc biệt là những tình huống không chiến. Khả năng chọn vị trí tốt giúp anh chiến thắng trong hầu hết những tình huống tranh chấp trên không. Hơn nữa, sức rớn của McTominay là cực tốt. Chỉ số thể lực cao giúp cầu thủ này có thể bám theo đối thủ trong thời gian dài và thực hiện nhiều pha tắc bóng quan trọng trong trận đấu. Anh cũng là cầu thủ có khả năng pressing rất nhiệt, nhưng sẽ không lại nếu như Scott McTominay lao lên áp sát ngay trên phần sân của đối phương. Về cơ bản, Scott McTominay mùa Summer Series là mùa thẻ tốt nhất của anh cho tới thời điểm hiện tại. Các chỉ số của mùa Summer Series đều cao hơn mùa thường. Đặc biệt, chỉ số tốc độ chênh lệch nhau đến 6 chỉ số cũng sẽ giúp cho Scott McTominay phiên bản Summer Series trở nên vượt trội hơn rất nhiều. Tuy nhiên, nếu bạn đã bỏ lỡ cơ hội sở hữu Scott McTominay mùa Summer Series thì cũng không sao cả. Bởi vì điểm mấu chốt trong sự toàn diện của Scott McTominay là thể chất vô cùng vượt trội và nền tảng thể lực dồi dào. Và ta có thể thấy rằng hai phiên bản Scott McTominay đều sở hữu thể chất gần giống nhau. Vậy nên, bản thường của McTominay cũng có thể coi là một phiên bản chấp nhận được của cầu thủ này. Và ngoài ra, nếu như bạn nâng cấp Scott McTominay lên các level cao hơn
thì thực sự anh ta sẽ là một cầu thủ không thể thay thế cho tuyến giữa của bạn. Và đó là phân tích của mình về liệu rằng Scott McTominay này có thực sự là tiền vệ toàn diện nhất DLS 25 hay không. Theo bạn, ai mới là tiền vệ toàn diện nhất DLS 25? Hãy comment xuống bên dưới nhé. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.